trời ơi, bệnh của ba đang trở nặng hơn. Vì cần tiền mà dì lại nhẫn tâm ép gả cho một ông già tuổi đang cha đang chú. Anh Châu ơi, em xin lỗi anh, em không còn cách nào để lựa chọn cả. Vì ba, em đành mãn tiếng giông phụ tình anh. Em sẽ về làm vợ một người xa lạ mà em không hề yêu thương. Anh, em vừa nói gì? Em sắp có chồng mà. Kìa, anh Châu, anh nên tự bao giờ? Hạnh, em trả lời đi, có phải những lời nói đó là sự thật không? Tại sao em không nói? Có phải không? Phải. Phải mà. Tôi đã hiểu rồi. Cảm ơn, cảm ơn cô đã nói lên sự thật. Nhưng anh hãy nghe em nói được không? Thôi, khi người ta muốn đổi thay thì họ có muốn ngàn lý do để biện bạch. Anh Châu, nếu những lời nói kia làm anh dới đi phần nào hận tôi thì anh cứ nguyền rủa em lừa đi. Nguyện ru người con gái đã cùng anh thề non hẹn biển trọn đời bên nhau. Dù có ra sao chẳng đổi dạ thay lòng, mà bây giờ em đã phụ tình anh. Đã rủ bỏ tấm tình kia để chạy theo cuộc sống sang giàu. Tôi sẽ vùi chôn đi những kỷ niệm hôm nào. Xin cầu chúc cho cô được bình yên trong hạnh phúc. Còn tôi sẽ quay về trong thầm lặng nỗi đau. Lâu rồi ngày xưa với giọng nói ngọt ngào, tôi tự trách mình vì cả tình lâu dài. Để giờ đây tâm hồn mình để tay, lặng lẽ đứng nhìn ai trọn. Tôi sẽ về lấy vợ. Cô nhớ rằng tôi yêu cô bao nhiêu thì hôm nay tôi hận cô bấy nhiêu. Chào cô. Anh Châu, anh nào hiểu được lòng em quặn thắt từng cơn, nào phải ham sang giàu mà em dội phụ dông. Tình anh em vẫn khắc ghi, luôn ấp ủ
lòng đến suốt cuộc đời này cũng chẳng hề phôi phai. Em chẳng đổi thay vì hoàn cảnh bắt buộc, đành lèo đưa chân vào ngõ cụt cuộc đời. Em không bận lòng hậu quả sẽ ra sao, dù có thế nào em cũng cam lòng chấp nhận. Chẳng tiếng than quán khi tự mình lựa chọn, chỉ mong rằng anh hiểu được lòng em. Cô kia, cô muốn tìm ai mà đứng lấp ló ở đây vậy? Thưa chị, tôi là bạn cũ của anh Châu, có chút việc muốn cần gặp anh ấy, rồi tôi sẽ đi ngay. Ai tìm anh vậy em? Kìa, cô Hạnh, cô đến đây làm gì nữa? Vợ chúng ta không còn gì để nói cả. À, thì ra cô là cô Hạnh. Cũng đẹp mặt quá à. Xin anh có thể nang lại vài phút để em có đôi lời muốn nói cùng anh. Tôi cũng không hẹp hò gì. Thôi được, em ra ngoài lấy xe đợi anh lát nhé. Nhanh đó à nghe. Chị chủ tiệm áo cưới dặn mình đến sớm để chị ấy còn đi công việc nữa đó à. Cô Hạnh, cô muốn nói gì? Nói đi, vì tôi không còn nhiều thời gian đâu. Anh sắp lấy vợ. Thì sao? Cô bỏ tôi đi lấy chồng được, thì tội tình gì tôi phải chờ phải đợi. Những bức thư em đã gửi anh đọc hết chưa? Đọc làm gì? Đọc để nghe cô kể lể, hay là nghe cô biện bạch đấy? Trời ơi, anh không hiểu gì cả. Thôi cô ơi, hiểu để làm gì? Và tôi không còn đủ can đảm để đọc những lá thư kia. Lời nói ngọt ngào của kẻ vô tình xưa, đừng biện minh chi nữa, tôi không thì giờ nghe kể lể than vãn. Bao nhiêu đó chưa đủ hay sao? Anh đã nói ra những lời cay nghiệt, thì gặp lại hôm nay coi như lần gặp sau cùng. Anh vui duyên mới em theo chồng, rồi mấy này có gặp lại nhau xem như xa lạ không quen. Phải xa anh em đau đớn vô cùng, tình hay không thời gian sẽ trả lời. Đừng làm tôi xúc động đáng chuồng rồi lời nói đầu môi. Em biết giờ đấy những lời nói kia tựa như mây bay gió thoảng, vì em đã tự đánh mất niềm tin vào người khác thì làm sao mong ai thấu hiểu cho mình. Em đã làm cho anh tuyệt vọng mối tình đầu, tình yêu ngày nào đã hóa thành ngọn lửa đốt cháy tâm hồn và cháy cả tâm can. Em khóc đây không phải để anh thương hại gì, mà để đưa tiền một mối tình vào dị gian. Rồi mai kia một mình em đứng lẻ, chỉ tìm lại trong mơ những kỷ niệm ban đầu.
đạt. Cô Hạnh, cô sắp có chồng, còn tôi cũng đã tìm được người yêu mới. Mình gặp nhau thế này, tôi e là không tiện cho chúng ta lắm đâu. Anh Châu, em thấy trong mắt anh dường như anh đang tự lừa dối mình. Anh cố vùi chôn một cái gì yêu quý nhất. Đã bao lần tôi trở về nơi hẹn cũ là bấy nhiêu lần tôi chết lặng giữa trời quê. Tôi tự nhủ với lòng là tình đã chia liệt thì tôi coi như bài học để không còn vấp ngã. Tôi cảm ơn cô đã cho tôi cuộc tình dối trá, cô hãy về đi vui hạnh phúc bên chồng. Tôi tin rằng một thời gian nữa tôi sẽ quên cô, cũng như tôi đã chôn vùi mối tình kia vào dĩ vãng. Rồi hạnh phúc ấm em cô cũng dần quên lãng những kỷ niệm ngọt ngào của thớ ngày xưa. Kỳ anh, đứng ngoài này đợi anh lâu quá à, nên em vào đây rước anh luôn nè. Thôi, đã trễ quá rồi, mình đi nghe anh. Cô Hạnh, tôi đã nói với cô hết lời rồi, cô về đi. Chào cô. Anh Châu. Anh bóp nát tim em, lòng em giờ nghe đau nhói. Ai tạo cảnh chia ly trời cao, sao nở gieo chi. Đoạn đường mình em đi, vì